Con chào các cô, các chú, chào tất cả các anh chị em và chào các bạn nhé. Hôm nay là mình có cái áo như hình mình đưa này. Áo này là áo thu đông. Khách hàng yêu cầu là may cho họ cái túi và cái áo này, cái túi để họ có thể đựng được điện thoại, đựng được tiền, đựng được chìa khóa. Cái áo này nó không có túi nên là người ta muốn may thêm cái túi vào đây. Thì họ yêu cầu là may cái túi ở hai bên này. Ban đầu mình nhìn vào cái áo thì mình nhận hàng thì mình định là may hai cái túi ở hai bên sườn. Nhưng sau rồi thì mình thấy cái áo này nó dạng áo ngắn. May hai cái túi ở hai bên sườn thì thấy cái túi nó ngắn quá, đựng nó sẽ không hợp lý. Thế là mình chủ định là mình may cái túi ở bên giữa áo như hình mình đưa cho các bạn xem như thế này này. Đây là áo hoàn thành của mình. Thì cái quá trình mà mình may cái túi này như thế nào thì bây giờ mình quay cái video, cái clip để mình chia sẻ với các bạn là mình đã tạo thêm cái túi cho cái áo này như thế nào nhé. Mình tháo đoạn ở giữa đây, mình sẽ may cái túi ở trước bụng như thế này vào đúng cái phần đen này ở dưới đây. Mình tạo hình cái túi như này để mình ngắm xem là thấy nó, mình nhìn xem nó có ưng mắt mình không. Rồi mình dùng giấy để mình làm dưỡng. Cắt cái miệng ấy làm sao mà cái tay của mình nó qua được là được. Tay mình thì cũng như tay khách hàng ấy, đôi khi cũng to nhỏ hơn nhau một chút thôi, nhưng mà cứ thử. Rồi mình chuẩn bị một cái mảnh vải mà dạng chất liệu gọi là gần như tương đương với cái vải áo của người ta đấy. Vải áo của người ta nó nếu mà là vải giãn được thì mình cũng phải dùng chất liệu vải giãn màu đen, gọi là tương tự như vậy. Có thể nó không được giống lắm nhưng nó cũng phải 9/10 giống. Để mình may vào như cái này. Khách hàng của mình, người này thì cũng lớn tuổi rồi, nên là mình chọn màu là mình cũng phải phù hợp với cái độ tuổi người ta. Nếu như mà là thanh niên thì mình có thể mình dùng màu cách điệu đi được, nhưng với người lớn thì mình nên xử lý màu như thế nào cho nó hợp lý mà người ta ưng ý, chứ mình không thể chơi những màu, đưa những màu nổi trội vào được. Mình tạo được một cái hình túi như thế này, sau đó mình may vào áo nhá. Đây, những cái chỗ này này là mình bấm nhả ra rồi. Khi mà mình bấm nhả là cái đường này là đường, nó có cái đường vòng cung đó. Thì mình phải bấm nhả ra, mình gấp xuống thì nó mới không bị găng cái miệng túi. Và mình may hai đường. Cái đường này mình để cái phần dư của nó khoảng độ 1/2 thôi. Thì mình may hai đường, mỗi đường cách nhau 1 chân vịt. Các cô, các chú cùng các anh chị em và các bạn xem video nhớ thấy hay tặng like cho mình nhá. Những bạn nào mà chưa đăng ký kênh ấy, các bạn đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo, ủng hộ cái kênh Sửa Quần Áo Hiên Thương của mình nhé. Hãy đồng hành với cái kênh Sửa Quần Áo Hiên Thương của mình, chúng mình cùng nhau sửa hàng nhé. Đây, khi mà mình may được hai cái miệng túi rồi này thì mình sẽ may
Mình dùng cái chân vịt một giò đấy. Mình chạy sát vào cái đường đây. Đấy, mình kẹp sát vào nó luôn. Lấy cái điểm bấm góc ở giữa này này. Mình cho trùng cái điểm góc luôn. Cho đến lúc mình may góc nó chuẩn góc luôn. Khi may cái bên dưới, ở bên dưới cái áo này mình vuốt nó ra, không nhỡ mà mình khi mình may nó bị nhíp hàng mất công tháo. Đấy. Rồi mình thay lại cái chân vịt nhá, để mình giễu. Đến giờ thì không cần cái chân vịt một giò nữa nên thay cái chân vịt một giò ra. Từ đoạn này trở đi thì dùng cái chân vịt thường của mình thôi. Và mình giễu theo cái đường giễu ban đầu của cái áo này. Nó có cái đường giễu cũ rồi đấy, mình giễu theo cái đường đấy. Như thế thì nhìn cái túi nó thẩm mỹ hơn các bạn ạ. Đây mình lấy cái ghim này, mình ghim vào để mình giải cái túi nó phẳng, nó đỡ bị. Đến lúc mình may là cho nó may một lượt là được luôn, không phải lăn tăn. Chứ mà không có kim thì các bạn dùng kim khâu, các bạn nếu chỉ các bạn lược vào cũng được, mình lược mãi rồi. Hôm nay mình có cái ghim này, mình dùng ghim. Lúc trước mình lấy chỉ mình khâu lược cũng có. Ở cái dưới này nó hơi thừa, lúc nãy mình cắt nó có dư dư ra một tí, nên bây giờ nó thừa, tí nữa mình gọt đi nhá. Chỗ này đường mí này các bạn gập cái hai bên và các bạn mí. Đây ra mình may ra 2-3 mũi này, xong mình lại mũi ở đây. Như vậy thì ở trên cái mép túi đấy nó không bị rách. Mình sửa hàng cho khách hàng của mình nhiều rồi, mình thấy những cái túi mà khi may lên xong lại mũi luôn đấy thì nó hay bị rách ở cái đoạn trên đấy lắm. Mình sửa cho người khách hàng mãi, mình biết rồi, nên là mình may lên trên một cái rồi là mình đi sang khoảng độ 2-3 mũi là mình mới lại mũi xuống, lại mũi xéo xuống đấy, để đảm bảo cho khách hàng hơn. Đấy, cái phần thừa thì mình gọt nó đi nhé. Vừa nãy mình cắt có dư ra một tí, giờ may nó cũng vẫn dư vậy nên mình gọt nó đi. Khi mà may xong rồi đây thì mình may giữa cái thân áo với cái bo gấu vào với nhau nữa, rồi là mình đi vát sổ nữa là xong các bạn ạ. Đây mình may này, may giống như cái đường may bo này thôi. Họ may bao nhiêu thì mình may gần đấy, họ may 0,5 thì mình may 0,5, họ may 0,7 thì mình may 0,7, mình may giống hệt như họ thôi. Xong là mình mang đi vát sổ nữa là được. Đây, sau khi mình vát sổ này các bạn, vát sổ xong thì mình mang ra mình nà cho nó nét những cái đường may á, nét dập cái đường may xuống là rất là đẹp. Đây được cái áo mà túi mình sửa xong như thế này đây. Mình quay cái hình của cái cô khách, cái cô ấy mặc thử cho mình quay. Nó như thế này này các bạn này, cô ấy mặc. Nó rất là tiện dụng luôn. Đấy. Tôi đã bỏ được điện thoại. Con cảm ơn các cô, các chú, cảm ơn các anh chị em và các bạn đã xem cái video mình chia sẻ cách sửa hàng, sửa cái túi, may thêm cái túi này vào cho cái áo của khách hàng của mình nhé. Cảm ơn các anh, các chị em và các bạn. Hãy nhấn like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để đồng hành với công việc sửa quần áo của
mình nhé. Cảm ơn các anh chị em và các bạn.